chào các bạn nha. Bữa nay mình đi uống cà phê, tình cờ được mình nhập được một cái hồ cá nuôi ở trong nhà. Mình cũng có trồng cây thủy sinh ha. Cá quá nhiều luôn các bạn. Không ngờ cái hồ này nhiều cá kinh khủng luôn. Nhưng mình lắc tay nó chạy lại nha. Cái hồ này nuôi cá múng, cá bảy màu, bảy màu tạp, cá bình tích, chân trâu, đủ thứ hết luôn. Nhiều lắm các bạn. Nó rất là dạng người luôn á. Nhìn thích ghê luôn ha. Ê, có con full drone nè. Nhìn có con full drone đẹp ghê. Bảy màu đây đa số bảy màu rồng. Full drone. Thấy ghê. Nuôi cá bảy màu các bạn nuôi có mái che nè, có nước ổn định nè, rất là khỏe luôn, đẻ. Tuy nhiên là mình nuôi chung như thế này thì chắc chắn nó sẽ ra bảy màu tạp rồi các bạn ơi. Không thể nào nó 100% mà nó ra cùng chủng được hết. Nuôi chung như vậy các bạn phải chịu rồi, ra bảy màu tạp. Đây cá lan nước nè. Để bắt thử con không nha. Nhiều nước nó chạy xuống nè. Đông như quân nguyên luôn. Cái này mà cho nó ăn á còn vui nữa. Đi qua đây chứ. Đây là một cái rãnh dài luôn. Mình quạt tay ở đây cho nó chạy ra không nha. Ở đây là nguyên một cái rãnh dài, nguyên cái đường nước dài các bạn. Người ta thả cá tạp xuống, bảy màu tạp xuống ha. Cây thủy sinh nè. Ồ, đây có một con full drone đẹp quá các bạn. Chá nắng ha. Full drone các bạn luôn ngoài trời thì đẹp lắm, nó dạ quang lên. Nó đang bơi lại nè các bạn. Mình dụ nó bơi lại nha. Đó. Cái này phát hiện động tĩnh nó bơi lại nè. Nguyên cái đường nước dài luôn.
cái hồ này mà các bạn thả rong nuôi chó vô mà nó phát triển, nó xanh lên nó còn đẹp dữ nữa. Này có mấy con mình thích cũng nhìn dễ cưng lắm nè. Nó túa lại nè. Mấy mình thích màu vàng nhìn cũng đẹp. Rồi nhìn con cá ỉa màu này các bạn. Đẹp quá luôn. Con này con cũng thích. Bự cũng thích luôn các bạn thấy không? Nhiều khi nó còn to hơn cá bún kia nữa. Đó chạy rồi. Thôi bữa nay mình tình cờ qua cho các bạn xem một tí xíu hình ảnh của hồ cá này thôi, mình thấy đẹp mình chia sẻ với các bạn thôi ha. Nếu thấy hay thích video này hãy like đăng ký ủng hộ kênh mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video clip tiếp theo.